Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 136, sau khi trải qua quá trình luyện tập gian nan vất vả, La Phong đã có nhảy vọt về mặt thực lực và chính thức bước vào vòng đấu tiếp theo. Thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong lại tiếp tục bước vào quá trình tập luyện cùng với Thứ Hạ. Mặc dù vẫn bị tấn công vô cùng quyết liệt, thế nhưng lần này tốc độ của La Phong đã vô cùng biến ảo, từng đạo ảo ảnh cũng xuất hiện. Cứ thế, La Phong bắt đầu công kích Thứ Hạ và dần đạt được thế thượng phong. Tuy nhiên, muốn đánh bại gã khổng lồ kia vẫn là chưa thể. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Nặc Lam Sơn hắn ta vẫn đang chìm đắm trong sự sợ hãi đến tột cùng. Ở bên cạnh hắn, thanh âm trí năng đã liềm vang lên nói: "Chủ nhân, giải pháp tốt nhất cho ngài đó chính là rời khỏi Hắc Long Sơn Đế quốc." Nghe thế, Nặc Lam Sơn càng thêm phẫn nộ, bàn tay hắn nắm chặt xuống chiếc ghế đang ngồi làm nó xuất hiện những tiếng kêu răng rắc. Còn bố Lạc Lâm, cô ta dường như vẫn chưa bỏ cuộc. Bây giờ, cô ta vẫn đang ngồi lặng yên suy nghĩ cho những kế hoạch tiếp theo. Cùng lúc này, ở một nơi khác, bất chợt xuất hiện một quả trứng vàng. Sau đó, nó dần nứt ra rồi vỡ nát để lộ ra một thân ảnh tuyệt mỹ vô cùng xinh đẹp. Tuy nhiên, cô gái này vẫn chưa rõ lai lịch là như thế nào, hết thảy chỉ có thể đợi La Phong bước vào vòng thi đấu thứ 2 mà thôi. Trở lại với La Phong, cũng trong lúc này, ở tại sân đấu, anh ấy cùng với Thứ Hạ vẫn đang giao chiến vô cùng ác liệt. Khác hẳn với khi trước, La Phong bây giờ công kích đã vô cùng biến ảo, thậm chí anh ấy còn có thể ngưng tụ ra rất nhiều phân thân công kích. Cũng vì thế, La Phong rốt cuộc cũng có thể một lần đánh trúng mục tiêu, khiến Thứ Hạ vô cùng tức giận, công kích lại thêm mãnh liệt. Cứ như vậy, hai người lao về phía đối phương công kích, mặc dù chỉ là luyện tập, thế nhưng cuộc chiến giữa hai người là vô cùng quyết liệt. Thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong cùng đông đảo mọi người cũng có mặt ở tại sảnh chờ để chuẩn bị tham gia vòng 2 của cuộc thi đấu thiên tài chiến. Lần này tới đây, La Phong nhìn thấy rất nhiều người có thực lực mạnh mẽ. Nhìn quanh đây, những người vừa xuất hiện cũng chẳng kém Nhung Quân chút nào. Và tất nhiên, trong số đó cũng có một vài người nổi bật, điển hình là nữ tử mặc giáp trụ màu trắng tên Vuka hay một vài người nữa, đây đều là những người rất nổi danh. Cứ thế, ánh mắt La Phong đảo qua từng người, rồi âm thầm đánh giá. Và tất nhiên, những người kia cũng vậy, họ cũng âm thầm quan sát đối thủ của mình. Không lâu sau, Nhung Quân cũng tới, hắn ta rất nhanh đã lại gần vị trí của La Phong vào trò chuyện cùng anh ấy. Thế nhưng, đang trong lúc mọi người trao đổi thì bất chợt, tất cả đều dừng lại, ánh mắt liền hướng về phía trước nhìn một người đang tới. Không lâu sau, thân ảnh kia đã dần rõ ràng hơn, tới đây có người sợ hãi nói, là tử thân Bá Lan. Nghe vậy, La Phong giật mình. Theo tư liệu mà anh ấy đã tìm hiểu từ trước, Bá Lan đúng là một thiên tài. Trong trận chiến trước đây của hắn, Bá Lan đã từng sử dụng ra mấy trăm phân thân. Nghĩ tới đây, La Phong cũng phải toát mồ hôi, nếu so sánh về mặt thực lực, La Phong còn kém hơn Bá Lan rất nhiều, còn xa mới bằng được. Tuy nhiên, đang trong lúc La Phong suy nghĩ thì bất chợt, một luồng áp lực đã ập xuống người anh ấy, cùng tất cả mọi người ở đây. Cảm giác được luồng uy áp ập xuống, La Phong lẩm bẩm nói, cảm giác gần như nghẹt thở này, thậm chí còn mạnh hơn cả cường giả bất hủ nữa. Dứt lời, La Phong liền nhìn lên, nương theo ánh mắt của anh ấy, phía trước bất chợt xuất hiện một đạo thân ảnh với trường bào bay phấp phới. Sau đó, thân ảnh kia cũng dần hiện lên rõ hơn, một vị hán tử với đôi mắt cực kỳ thâm thúy xuất hiện trước mặt mọi người. Thanh âm vang lên nói, lần này, công ty vũ trụ giả định tổ chức thiên tài chiến. Các đại quốc gia vũ trụ đã ủng hộ rất nhiệt tình, ta thay mặt công ty cảm tạ các vị. Nghe vậy, những người ở phía dưới cũng đồng loạt hành lễ. Thấy thế, người kia gật đầu, sau đó thân ảnh cũng liền biến mất. Nhìn thấy ông ta, một vài người lẩm bẩm nói, thật không ngờ người chủ trì lại là Cửu Kiếm Tôn giả. Ta nghe nói, ông ta đã từng tham gia thiên tài chiến và giành được vị trí quán quân. Lần đó, ông ta thậm chí cũng không thua kém Bá Lan chút nào. Nghe thế, mọi người cũng phải kinh ngạc. Còn La Phong, ánh mắt bất chợt lại trở nên kiên định hơn, sự cố gắng tràn đầy trong suy nghĩ. Thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong đã xuất hiện ở tại một nơi khác, thanh âm người chủ trì vang lên nói, hoan nghênh các ngươi đã tham gia thiên tài chiến đỉnh cao, chúng ta cùng đến với vòng đầu tiên, đó chính là thí luyện tháp. Mỗi tòa thí luyện tháp có 7 tầng, xong đến cuối cùng là các ngươi có thể giành chiến thắng, chúng ta sẽ căn cứ theo thành tích trong thí luyện để đánh giá. Khi thanh âm kia chấm dứt, tầng thi đấu thí luyện cũng rất nhanh đã bắt đầu. Thế nhưng, không biết thử thách đầu tiên của La Phong sẽ là gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo nhé! Tập 137 đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.